Colefriso magnolia bianco, thức uống tươi mát trong mùa hè rực rỡ như ánh mặt trời trên biển. Nếu bạn đang muốn chọn cho mình một chai rượu vang trắng dành cho những món ăn khai vị để chào đón một mùa hè vừa rực rỡ, vừa nhẹ nhàng, thì có lẽ chai rượu vang Magnolia Bianco sẽ là tuyệt phẩm dành cho bạn. Colefriso Magnolia Bianco đến từ nhà làm rượu Colefriso với những niềm đam mê và tâm huyết của nhà làm rượu, nghiêm túc và tôn trọng người dùng với những vườn nho được canh tác hữu cơ, không sử dụng phân bón hóa học hay là thuốc trừ sâu để tạo ra những chai nho chất lượng nhất. Niềm đam mê pha trộn giữa Antonio và Amadeo đã tạo ra loại rượu vang trắng với sức sống tươi mát và quyến rũ này. Sự pha trộn này giữa bốn giống nho khác nhau là Sauvignon Blanc, Falanghina, Trebbiano và Chardonnay. Sự pha trộn này như một bản nhạc đáng yêu để nhấn mạnh khoảnh khắc nhẹ nhàng và giữ lại những kỷ niệm đáng nhớ. Chai vang Colefriso Magnolia Bianco được xem là loại rượu vang hoàn hảo cho các món khai vị trong những buổi tiệc vừa nhẹ nhàng vừa sống động. Colefriso Magnolia Bianco với giống nho Sauvignon Blanc và Chardonnay được thu hoạch vào cuối tháng 8, Trebbiano và Falanghina được thu hoạch vào cuối tháng 9. Nho sẽ được ngâm ở nhiệt độ thấp sau khi tách uống và rượu được lên men ở nhiệt độ được kiểm soát trong thùng thép không ghi. Colefriso Magnolia Bianco có màu vàng rơm, mở ra những nốt hương của đào vàng, vải thiều, xoài và dứa, hương vị rượu tươi mát, mềm mại, tròn đầy và có cấu trúc chặt chẽ, hậu vị kéo dài cùng dư vị của cam quýt. Điều minh chứng cho chất lượng chai rượu vang này là giải thưởng huy chương vàng trong cuộc thi Concours Mondial de Bruges vào năm 2021. Đây là một danh hiệu vô cùng quan trọng trong ngành rượu vang để nâng cao uy tín cũng như là chất lượng của chai rượu vang này. Vừa rồi là những thông tin về chai rượu vang Colefriso Magnolia Bianco, và các bạn hãy cùng theo dõi Rượu Ngon để chúng ta cùng tìm hiểu nhiều hơn về các sản phẩm về rượu vang nhé. Cảm ơn tất cả các bạn.